xin quyền rồi hơn là thốt đi bây giờ đào đi đọc cái liền vậy anh nhìn đèn mày đọc đi liền nha tìm con đa môn tìm con đa môn đi chào xin không CP cả chứ là bằng ha rồi là liên từ lô bông ở đây hỏi kia thằng con bắn bông nói nhầm là hai nữa ở đây bọn anh hỏi đọc bông đời dương trên đường chắc tới ba này bông bọn anh trên bi nó tưng ta nè hot bao nhiêu biên mà xa nhầm vô lại
trong vậy tha bỏ ai bông mình từ bia tư hay bông bài ba nhân nhom háo vậy mà nè bà tập con năng bà tập con năng mọ ba đây bông bà gì bà chi kê chăm tích bao nhiêu chọn đành tích chi chạm thì tới cái si lò chạm thì chạm màu rồi chạm chút cái xì tay một tí cắt đúng không cắt chút xí đủ nữa rồi cũng ngon đó đây là xì nữa nha với ai xí nữa là vì xí giáp vào
con thầy nó chọn lại đây nó đây xì ọc xì tư cái cái này bằng cái gì này bằng gì bằng bàn để chụp ẩn ẩn lô bàn ban đặt tay nhà thầy thế dương si kê từ bằng
អត់ដឹងដែរចាំបាក់កាច់ចោលអូយ4 phone hả